Tin chính trong tuần. Tính đến ngày 30 tháng 6, tín dụng toàn nền kinh tế tăng trưởng ở mức 9,35%, đạt hơn 11,4 triệu tỷ đồng. Bộ Kế hoạch và Đầu tư kiến nghị phấn đấu đạt mục tiêu tăng trưởng cả năm khoảng 7%. Bộ Tài chính đặt mục tiêu nâng hạng lên thị trường chứng khoán mới nổi trước năm 2025. HSBC nâng dự báo tăng trưởng kinh tế Việt Nam năm 2022 lên 6,9%. Kính chào quý nhà đầu tư đã đến với bản tin tuần của chứng khoán NH Việt Nam. Quý vị vừa điểm qua một số tin tức chính trong tuần vừa rồi. Vâng, sau đây thì xin mời anh Hoàng có thể tổng kết thị trường chứng khoán trong tuần qua. Trong tuần qua thì VN Index đã giảm khá là mạnh trong 3 ngày đầu tuần và tăng điểm trở lại trong 2 ngày cuối tuần. Trong đó đáng chú ý phải kể đến ngày thứ Tư khi mà VN Index giảm vỡ cả ngưỡng hỗ trợ và là vùng đáy của VN Index tại vùng 1.160 điểm. Tuy nhiên thì cái điểm đáng chú ý đó là trong ngày mà VN Index vỡ đáy thì thanh khoản lại giảm rất là mạnh. Tổng kết tuần thì VN Index giảm 27,6 điểm, tương đương với mức giảm là 2,3%. Điểm nhấn của tuần qua có lẽ phải kể đến họ cổ phiếu nhà Vingroup, bao gồm VIX, Vinhome và VRE. Tất cả đều giảm mạnh và giảm sốc, tạo ra áp lực giảm điểm rất là lớn cho VN Index. Tuy nhiên thì nhóm ngân hàng lại là nhóm duy nhất tăng điểm và là động lực nâng đỡ chính cho VN Index vào những thời điểm khó khăn nhất. Nhóm bất động sản, chứng khoán và cả nhóm thép tuy rằng có giảm điểm nhưng mức giảm lại rất là nhẹ, chỉ khoảng tầm 2,2% và vẫn đang giữ được nền đi ngang tích lũy khá là tốt trước đó. Và đây có thể sẽ là những nhóm ngành sẽ dẫn dắt sóng hồi của VN Index trong thời gian tới. Ở chiều giảm thì nhóm dầu khí giảm mạnh nhất do giá dầu thế giới giảm sâu. Thanh khoản tiếp tục giảm 1,4% so với tuần trước đó và hiện thanh khoản đã ở mức thấp nhất kể từ tháng 11 năm 2020. Tuy nhiên thì thanh khoản cũng có sự phân hóa khá là sâu sắc. Dòng tiền đẩy mạnh vào nhóm ngân hàng và giúp nhóm này tăng điểm. Tuy nhiên thì áp lực bán lại tăng mạnh ở nhóm dầu khí. Vâng, xin cảm ơn anh. Vậy không biết là trong tuần qua khối ngoại có còn tiếp tục mua dòng không ạ? Và diễn biến về lãi suất tỷ giá trong tuần qua như thế nào ạ thưa anh? Rất là đáng tiếc là trong tuần qua thì khối ngoại đã chuyển sang bán dòng với giá trị bán dòng cũng tương đối là lớn là 1.088 tỷ. Các mã được mua vào nhiều là Vinamilk và VND. Trong khi đó các mã bị bán mạnh là VPBank, Gas, Vinhome, Thế giới di động, Vietcombank, Bình Sơn và Masan. Lãi suất và tỷ giá tiếp tục tăng. Cụ thể là lãi suất qua đêm liên ngân hàng đã tăng 14 điểm cơ bản lên mức là 0,82%. Còn lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm cũng tăng 10 điểm cơ bản lên mức là 2,5% một năm. Và bản thân chúng tôi đánh giá rằng lãi suất hiện tại tăng thì đang là một dấu hiệu hoàn toàn là tốt chứ không phải là xấu đâu ạ. Bởi vì lãi suất trong thời gian qua dù có tăng nhẹ nhưng vẫn đang ở mức rất là thấp trong vòng một năm qua. Nhìn mặt bằng chung lãi suất thấp thì là tốt, nhưng nếu mà lãi suất thấp quá thì lại chưa chắc đã là một tín hiệu tốt, vì nó cho thấy rằng cái nhu cầu vốn ở trên thị trường đang rất là thấp đối với nguồn vốn. Và hiện tại thì lãi suất đang có dấu hiệu tăng nhẹ trở lại thì đang là một thông tin khá là tích cực rồi. Tỷ giá tăng 75 đồng lên mức là 23.180 đồng và 23.490 đồng cho chiều mua và bán. Như vậy thì có thể nói là tỷ giá đã liên tục tăng kể từ đầu năm và mỗi tuần lại tăng lên một mức cao mới. Vâng, vậy không biết là trong tuần này sẽ có những thông tin gì ảnh hưởng đến thị trường mà nhà đầu tư cần phải chú ý không ạ thưa anh? Tâm điểm về thông tin trong tuần này theo chúng tôi sẽ là về cuộc họp chính sách của Fed trong tháng 7. Cụ thể là Fed sẽ họp vào 2 ngày 14 và 15 tháng 7. Thì hiện tại thì đã có rất nhiều những dự đoán rằng Fed sẽ tiếp tục tăng lãi suất thêm 0,75% trong tháng 7 này rồi. Và việc Fed tăng lãi suất thêm 0,75% thì gần như là một cái điểm gần như là chắc chắn rồi. Việc chúng ta cần phải đánh giá hiện tại là việc khi mà Fed tăng lãi suất thì sẽ ảnh hưởng thế nào đến thị trường chứng khoán mà thôi. Trước khi đưa ra nhận định đến thị trường chứng khoán thì chúng tôi muốn nhắc lại cái dự đoán của Goldman Sachs về việc tăng lãi suất của Fed. Theo đó thì Goldman Sachs dự đoán rằng Fed sẽ tiếp tục tăng lãi suất thêm 0,75% trong tháng 7, tăng lãi suất thêm 0,5% trong tháng 9 và sẽ tiếp tục tăng lãi suất thêm 0,25% trong tháng 11 và tháng 12. Như vậy thì có thể nói rằng cái tâm điểm của tăng lãi suất, cái mức tăng lãi suất cao nhất sẽ rơi vào tháng 7, tức là trong tuần tới. Trên thị trường chứng khoán thì có một câu rất là hay, đó là khi mà tin xấu nhất đã được công bố rồi thì thị trường chứng khoán thường là tăng điểm. Thì tất nhiên là ở thời điểm hiện tại thì chúng ta cũng chưa có được cái cơ sở chắc chắn để khẳng định rằng liệu có cái thông tin nào xấu sẽ còn xảy ra trong tương lai hay không. Tuy nhiên thì với những gì mà chúng ta đang biết thì chúng ta có thể kỳ vọng rằng cái tin xấu nhất đó là Fed sẽ tăng mạnh lãi suất
trong tháng 7, tức là trong tuần tới, sẽ được công bố ngay trong tuần tới thôi. Và có thể đó sẽ là thời điểm mà tin xấu nhất đi ra và thị trường tạo đáy trong tháng 7. Vâng, vậy với diễn biến của thị trường trong tuần vừa rồi thì anh nhận định thị trường ở hiện tại như thế nào ạ? Thực sự là trong tuần qua thì VN Index đã có một phiên giảm vỡ đáy rất là lạ. Lạ là bởi vì VN Index giảm vỡ đáy nhưng mà lại với thanh khoản thấp. Thông thường thì khi mà thị trường tại những cái vùng hỗ trợ mạnh thì lực cầu bắt đáy sẽ rất là mạnh. Do đó thì chỉ có những cái áp lực bán rất mạnh mới có thể khiến thị trường vỡ đáy được. Đấy, và khi mà có áp lực bán mạnh cộng với cả lực cầu mạnh sẽ khiến cho thanh khoản tăng cao, thể hiện ở giá trị giao dịch sẽ phải là tăng cao. Trong tuần qua thì có 3 cổ phiếu với mức vốn hóa lớn nhất thị trường, đó là VIX, Vinhome và Vietcombank. Trong đó thì đặc biệt là 3 cổ phiếu họ nhà VIX Group là VIX, Vinhome và VRE đã giảm rất là mạnh và gần như là giảm liên tiếp. 3 cổ phiếu này giảm đã tạo ra cái áp lực giảm giá rất lớn cho VN Index. Do đó thì chúng tôi đánh giá rằng tuy rằng thể hiện trên VN Index là đã vỡ đáy, tuy nhiên chúng tôi nghĩ rằng đây chỉ là hiện tượng vỡ đáy giả mà thôi. Hay là nếu các bạn nhìn vào chỉ số VN30, chỉ số mà có tính đến trọng số của các cổ phiếu thành phần, trong đó thì trọng số của Vinhome và VIX thấp hơn rất nhiều so với trọng số của hai cổ phiếu này trong VN Index, thì thấy được rằng VN30 đang giao dịch quanh cái vùng đáy lịch sử ở mức khoảng tầm từ 1.210 điểm đến 1.220 điểm, chứ hoàn toàn là chưa vỡ đáy. Nói tóm lại là chúng tôi cho rằng VN Index hiện tại thì vẫn đang giao dịch quanh cái vùng đáy lịch sử thôi, chứ hoàn toàn chưa phải là vỡ đáy. Và cái cơ hội để VN Index đi lên từ cái vùng hai đáy này là vẫn còn và hoàn toàn không phải là thấp. Vâng, vậy thưa anh Hoàng, với những nhận định như vậy thì theo anh nhà đầu tư tuần này cần phải làm gì ạ? Theo chúng tôi thì nhà đầu tư tuần này có thể tự tin mua vào được rồi. Hiện tại thì áp lực bán đã rất là thấp rồi, thể hiện ở thanh khoản đã thấp nhất trong vòng khoảng tầm hơn 1,5 năm qua rồi. Đặc biệt là cái phiên vỡ đáy với thanh khoản rất thấp cho thấy là áp lực bán đã là quá yếu rồi. Xác suất để có một con sóng hồi nhanh và mạnh trong một khoảng thời gian tương đối ngắn là hoàn toàn có thể xảy ra. Nhóm ngành mà chúng tôi yêu thích ở thời điểm hiện tại đó là ngân hàng, chứng khoán, bất động sản và thép. Lý do là bởi vì chúng tôi cho rằng kết quả kinh doanh có thể là kém khả quan của quý 2 thì đã phản ánh vào giá cổ phiếu của các cái nhóm ngành này trong giai đoạn trước đó rồi. Và bây giờ là lúc mà cổ phiếu của các nhóm ngành này sẽ đi lên từ đáy. Trong khi đó thì các cái nhóm ngành mà đã trụ khá là vững trong giai đoạn mà VN Index bị bán tháo, ví dụ như là cảng biển, phân bón, thủy sản, bán lẻ và vận tải biển vân vân, thì hiện tại giá của các cổ phiếu này thì đang giảm rất là mạnh và chưa cho thấy được những cái dấu hiệu tích lũy để tạo thành nền đáy, và do đó thì nếu mà mua vào ở thời điểm hiện tại vẫn khá là nguy hiểm. Vâng, xin cảm ơn những nhận định và chia sẻ vô cùng giá trị của anh ạ. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý vị có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để có thể đón nhận những thông tin sớm nhất. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.